Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 233 Đấu La Đại Lục là hình ảnh Bỉ Bỉ Đông đang trực tiếp chỉ huy quân đội của mình đối phó với đại quân Tiền Đấu Đế Quốc. Sự xuất hiện của nàng khiến 5 tên phong hào đấu la mới vừa rồi còn lo sợ đã xuất ra hồn kỹ của mình. Ở giữa không trung, tông chủ Phong Kiếm Tông đã ngưng tụ song kiếm quang khổng lồ. Tên phong hào đấu la này, hồn kỹ thoạt nhìn có vẻ tương đồng với thất sắc kiếm của kiếm đấu la Trần Tâm, nhưng là trước thực lực chân chính, hắn cũng chỉ có thể bất lực mà thôi. Lúc này, Đường Tam sau khi phá vỡ liên tiếp 4 mảng lớn tường thành Gia Lăng Quan vẫn không hề dừng lại. Mắt nhìn thấy Gù Liệt Na trước đó đã ra lệnh chặt đứt những cây cầu còn lại ở gần con sông hộ thành để ngăn chặn đại quân Thiên Đấu ập vào, khóe miệng hắn nhếch lên một nụ cười lạnh. Lúc này, Đường Tam quay qua nhìn kiếm đấu la như hiểu ý, rất nhanh thất sắc kiếm đã được triệu hồi. Nhưng là điều làm cho tất cả mọi người không ngờ tới chính là thất sắc kiếm không chém vào cổng thành Gia Lăng Quan mà sau khi dương cao kiếm đấu la chém thẳng xuống hộ Thanh Hà. Nước chảy đương nhiên sẽ không bị cắt đứt, nhưng hai đầu của hộ Thanh Hà đều xuất hiện một khe rãnh rộng chừng 10 thước. Động tác của Trần Tâm vẫn chưa dừng lại. Ngay tiếp đó, kiếm ảnh giữa không trung lại lóe lên, tổng cộng 13 kiếm đều chém vào hộ Thanh Hà, để lại các khe rãnh, mỗi một khe rãnh đều như sườn núi dốc xuống phía dưới, kéo dài vào trong nước. Vừa lúc Trần Tâm thu kiếm thì Đường Tam lần nữa xuất ra tam xoa kích. Chẳng qua, lần này vũ khí kia không phải lao về hướng thành trì đối diện mà là trực tiếp rơi vào trong hộ Thanh Hà. Liệu hắn định làm gì đây? Đội quân song phương không khỏi khó hiểu vì hành động này, nhưng mà trước giờ hắn chưa từng làm chuyện gì vô nghĩa. Đối diện với cơn thịnh nộ của Bỉ Bỉ Đông, kiếm đấu la vừa rồi liền một lúc chém ra 13 kích nên cơ thể có chút suy nhược. Cho nên lúc này, Quất Đấu La Cổ Rong đã gánh vác trọng trách giữ chân Bỉ Bỉ Đông. Lấy thân thể làm trung tâm, ngay giữa không trung Quất Đấu La đã xuất ra hồn kỹ của mình. Đây là chi tiết mới nhà đài đã cải biên, thoạt nhìn có thể thấy hồn kỹ của ông vô cùng hoành tráng. Bình thường có thể thấy Quất Đấu La có ít tiết diễn hơn những phong hào đấu la khác. Liệu rằng lần này sau khi cải biên có thể đem đến cho người xem bất ngờ gì không? Lúc này, sau khi tam xoa kích rơi vào trong nước, khuôn mặt Đường Tam lộ ra vài phần nhão báng, tay phải vung ra, ba ngón tay đặt trên trán chỉ về hướng hộ Thanh Hà, một đạo kim quang cường hãn cô đọng lại trong nháy mắt bạo phát. Ngay khi kim quang kia bám vào nước, trong nháy mắt, một cỗ cử đại kim sắc hư ảnh hiện ra sau lưng Đường Tam, hơi thở uy nghiêm khiến cho bất luận là các hồn sư ở trên tường thành hay là ngoài thành đều bị cỗ hơi thở uy nghiêm trấn nhiếp. Mỗi người trong lòng đều sinh ra một loại cảm giác kỳ dị. Trong mắt bọn họ, mặc dù Đường Tam đang đứng ở bên bờ, nhưng lúc này hắn như thể đã cùng hộ Thanh Hà hòa hợp lại thành một thể. Sau một khắc, Hồ Liệt Na từ trên thành nhìn xuống, vô cùng kinh hãi, chứng kiến hộ Thanh Hà ở trước Gia Lăng Quan không ngờ đã hoàn toàn biến thành màu kim sắc. Đường Tam mỉa mai nói nhỏ mà chỉ các đồng bọn mới nghe được. Mặc dù ta vẫn chưa là hải thần, nhưng muốn dựa vào nước để ngăn cản quân ta, đây chẳng phải là người mục du nói nhảm sao? Vừa nói xong, tay phải phất một cái về hướng phía trước, một đạo kim quang phá nước thoát ra. Hải thần tam xoa kích lúc trước đã ngập vào trong hộ Thanh Hà tỏa ra ánh sáng màu vàng kim thần thánh, dựng thẳng đứng lên giữa không trung. Dưới sự khiếp sợ đến trợn mắt há hốc mồm mà nhìn của mọi người, nước sông trong hộ Thanh Hà vốn đã biến thành màu kim sắc lại bị đạo khoa văn ánh sáng tác động vào. Trong nháy mắt đã trở nên cuồng mãnh sôi trào, trong phút chốc bay thẳng lên trời, toàn bộ tiến nhập không trung. Hải thần là vị thần nắm trong tay tất cả năng lượng của nước. Nước hồ Thanh Hà cũng là nước, nếu so với biển rộng mênh mông thì quá nhỏ không đáng kể. Đây cũng là lý do tại sao khi Đường Tam nhìn thấy Vũ Hồn Đế Quốc cố gắng dùng hộ Thanh Hà để dùng nước ngăn cản thì trên mặt hắn lại lộ vẻ châm chọc. Tại trước mặt ứng cử viên của Hải thần mà lại định dùng nước để ngăn cản, chuyện này còn không buồn cười hay sao? Toàn bộ nước trong hồ Thanh Hà dâng lên giữa không trung, thậm chí ngay cả dưới lớp bùn lỏng dưới đáy cùng với hơi nước phần lớn đã đều được hút lên. Hải thần tam xoa kích cho chỉ thẳng về phía trước, nước trong hộ Thanh Hà đang dâng lên giữa không trung, nhất thời giống như kinh đảo Hải Lãng lao thẳng tới tường thành Gia Lăng Quan. Đường Tam sử dụng chính là năng lực khống chế nước của Hải thần tam xoa kích cùng với Hải thần chi tâm được bổ sung thêm kỹ năng hãn hải cuồng đào. Toàn bộ nước hộ Thanh Hà cơ hồ trong nháy mắt toàn bộ rót vào trong Gia Lăng Quan. Mặc dù trên tường thành có không ít hồn sư cao cấp, nhưng đám người này đã bị Đường Tam trấn nhiếp đến kinh sợ. Trong nhất thời, mỗi người đều chỉ lo phòng ngự cho bản thân mình. Trong đầu căn bản không hề có ý niệm tập trung toàn bộ lực lượng đi chống đỡ nước sông đang đổ ập tới. Hết thảy mọi chuyện đã tới quá đột ngột. Bỉ Bỉ Đông thấy vậy, gầm lên một tiếng. Liệu rằng nàng sẽ đối phó với Đường Tam như thế nào đây? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.